đứng lui lần sau cái này nó lái đi xa xa tại vì nó tới được cả mà thầy. Hai tay. Gì nó mới bay dưới này, đâu phải nằm trong cái bay dưới. Nó chụp ảnh à? Hay hết pin? Vậy tắt lên với chụp ảnh được chưa? Từ từ bắt quay nhanh thế, với một quay được 20 giây không quay gì video này. Mình lâu phết thì Dễ bắt được quay được 1 phút. Lâu thì thế. 5-6 phút thì quay vòng. Có nghe cái hết bản nhạc này là 2 phút. Đấy, bên này là 2. Tao mà chết mẹ rồi bây giờ này.